Đêm qua đi chơi với anh về vui không? Vui ạ. Nhưng mà em lo bố em biết quá. Tại vì là em chuồn bố đi qua đêm với anh ấy. Đi chơi với anh thì sợ gì bố mắng. Mà nấn tướng rồi, mình yêu nhau đàng hoàng cơ mà. Lo gì? Thì biết là mình yêu nhau, em cũng chỉ yêu mỗi mình anh. Nhưng mà bố em khó tính lắm. Mà bây giờ lại còn đi nguyên cả đêm với anh. Em chưa từng đi qua đêm với người con trai nào đâu anh ạ. Ui, không phải sợ. Ai đây mà em sợ thế? Bố em à? Đây là chú Tùng trong xe, bạn thân của bố em. Bố hay nhờ chú ấy dạy lái xe, thân lắm anh ạ. Ui, ông bảo vệ đi, dúi tiền nó xong mà. Chú à, cháu vừa đi chơi với em về. Ê, biếu chú uống nước tí nhỉ? Ai da, chảy ít cơ. Đây, ok chưa? Ai da, ông chú chơi đẹp thế nhỉ? Còn trả lại 20. Mấy thằng lần trước ấy, đi qua đêm với con này chỉ cho tao 30 thôi, thằng nào cũng thế.